Xin chào mọi người, lại là TD đây. Hôm nay tiếp tục hành trình chống đẩy máy bay nhé. Clip hôm qua mọi người thấy mình vỗ ích hơi nhiều. Hôm nay mình sẽ thử thể hiện trình độ hip hop của mình ngày xưa trước nhé. Trước mắt mình sẽ tập luyện theo bản năng của mình trước. Sau khoảng 2 đến 3 ngày nữa mà mình vẫn chưa hoàn thiện được thì mình sẽ nhờ các bạn trợ giúp mình nhé. Để tập luyện trụ thăng bằng bàn tay trước, nhưng mà có vẻ mới đầu tập hơi nghiêng về bên tay phải. Thôi không sao, mình sẽ cố gắng ngày mai. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình.